Trang tin Sức khỏe và sắc đẹp xin mến chào các bạn. Tiểu đường thường được chia thành hai loại chính là tiểu đường tiếp 1 và tiểu đường tiếp 2. Hai loại tiểu đường này có nhiều điểm khác biệt về nguyên nhân, triệu chứng cũng như điều trị. Do đó, chúng ta cần phân biệt và so sánh tiểu đường tiếp 1 và tiểu đường tiếp 2 để có cách chăm sóc sức khỏe phù hợp. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu tổng quan về bệnh tiểu đường. Tiểu đường là một trong 3 bệnh có tốc độ phát triển nhanh nhất trên thế giới, cùng với ung thư và tim mạch, là tình trạng rối loạn chuyển hóa lucid gây tăng đường huyết mãn tính do thiếu insulin tương đối hoặc tuyệt đối của tụy. Insulin là hormone được tiết ra từ tế bào beta của tuyến tỵ, giúp chuyển hóa đường từ máu vào tế bào để tạo năng lượng. Có thể ví insulin như chiếc chìa khóa. Insulin đóng vai trò là chìa khóa mở cổng tế bào, cho phép đường từ máu vào để chuyển hóa thành năng lượng cho cơ thể hoạt động. Việc insulin bị thiếu hụt hoặc chức năng bị tác động sẽ dẫn đến tình trạng tích tụ đường trong máu, gây ra tiểu đường. Đây cũng là một trong những dữ liệu dùng để so sánh tiểu đường tiếp 1 và tiếp 2. Và trên thực tế, nhiệm vụ chính trong điều trị tiểu đường là quản lý tốt mức đường huyết, vì điều này liên quan đến nhiều biến chứng nguy hiểm cấp hoặc mãn tính, có thể đe dọa đến tính mạng hoặc để lại nhiều hậu quả nặng nề cho người bệnh, cho gia đình và xã hội. Bây giờ chúng ta đi so sánh tiểu đường tiếp 1 và tiểu đường tiếp 2. Đầu tiên là về nguyên nhân. Tiểu đường tiếp 1 còn có tên gọi khác là tiểu đường phụ thuộc insulin. Nguyên nhân chính là do hệ miễn dịch của cơ thể tấn công và phá hủy các tế bào beta trong tuyến tỵ, nơi sản xuất insulin, có thể là do tự miễn dịch hoặc tự phát, dẫn đến không có đủ hoặc không có chìa khóa insulin, đường trong máu không xâm nhập được vào tế bào. Nguy cơ mắc tiểu đường tiếp 1 thường đến từ yếu tố di truyền và môi trường. Ví dụ như tiền sử gia đình có người mắc bệnh tiểu đường tiếp 1 hay do nhiễm virus từ môi trường. Do đó, tiểu đường tiếp 1 thường xuất hiện ở độ tuổi thanh thiếu niên với thể trạng gầy. Tiểu đường tiếp 2 còn có tên gọi khác là tiểu đường không phụ thuộc insulin. Nguyên nhân là do sự kết hợp của các yếu tố như thừa cân, béo phì, kháng insulin và di truyền, xảy ra khi cơ thể dung nạp quá nhiều đường, khiến cơ thể không tiết kịp insulin để tiến hành chuyển hóa. Cũng như chìa khóa, khi sử dụng quá nhiều và liên tục sẽ rất dễ bị hư hỏng và không sử dụng được nữa. Insulin cũng vậy, tình trạng này được gọi là kháng insulin. Do đó, tiểu đường tiếp 2 thường xuất hiện ở độ tuổi trung niên và già với thể trạng béo phì. Thứ hai là về triệu chứng. Khi đem so sánh tiểu đường tiếp 1 và tiếp 2 về triệu chứng thì không có quá nhiều sự khác biệt. Tiểu đường thường xuất hiện với 4 triệu chứng điển hình là ăn nhiều, gầy nhiều, uống nhiều và tiểu nhiều. Ngoài ra còn có một số dấu hiệu tiểu đường dễ nhận biết như mệt mỏi, mờ mắt, khô miệng, ngứa da, vết thương lau lành, nhiễm trùng. Tuy nhiên, thời gian khởi phát triệu chứng của tiểu đường tiếp 1 thường đột ngột, không tiến triển và khởi phát âm thầm như tiểu đường tiếp 2. Về cơ bản, các triệu chứng tiểu đường tiếp 2 nhẹ hơn và diễn biến chậm hơn, khiến bạn không thể phát hiện ngay. Chính vì khó phát hiện nên có nhiều trường hợp phát hiện khi bệnh đã có các biến chứng nặng về tim mạch và thần kinh. Vậy nên việc thăm khám sức khỏe định kỳ là rất cần thiết. Thứ ba là về chẩn đoán. Chẩn đoán tiểu đường đều dựa trên các kết quả xét nghiệm tiểu đường. Các xét nghiệm thường được sử dụng để chẩn đoán tiểu đường bao gồm kiểm tra đường huyết lúc đói. Xét nghiệm này chỉ thực hiện sau khi bạn nhịn ăn ít nhất 8 tiếng đồng hồ. Nghiệm pháp dung nạp glucose. Xét nghiệm này được thực hiện sau 2 giờ kể từ khi bạn được yêu cầu uống 1 ly nước đường có khoảng 75 đến 100 gram glucose. Xét nghiệm HbA1c. Xét nghiệm này đo lường lượng HbA1c trong máu nhằm đánh giá mức độ kiểm soát đường huyết trong vòng 3 tháng qua. Thứ tư là về điều trị. Một điểm chung khi so sánh tiểu đường tiếp 1 và tiểu đường tiếp 2 về điều trị là đều không thể chữa khỏi hoàn toàn. Đối với tiểu đường tiếp 1, mục tiêu điều trị là duy trì lượng đường trong máu ở mức bình thường và phương pháp điều trị là tiêm insulin hàng ngày. Đối với tiểu đường tiếp 2, mục tiêu điều trị là kiểm soát lượng đường trong máu và giảm nguy cơ biến chứng. Phương pháp điều trị là sử dụng thuốc kết hợp với thay đổi lối sống. Và sau đây là một số cách phòng ngừa bệnh tiểu đường. Trên thực tế, phòng ngừa bệnh tiểu đường không bao giờ là quá sớm. Thậm chí bạn có thể phòng ngừa bệnh bằng những cách cực kỳ đơn giản. Dưới đây là một số cách phòng ngừa bệnh tiểu đường. Thứ nhất là khám sức khỏe định kỳ. Thứ hai là giảm cân. Thứ ba là tập thể dục thường xuyên. Thứ tư là ăn uống lành mạnh.
Thứ năm là kiểm soát huyết áp và cholesterol. Và cuối cùng là không lạm dụng các chất kích thích như là bia, rượu và thuốc lá. Trên đây là toàn bộ thông tin để bạn có thể phân biệt và so sánh được tiểu đường tiếp 1 và tiểu đường tiếp 2. Cảm ơn các bạn đã xem đến đây. Chúc bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe. Các bạn đừng quên like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những thông tin hữu ích về sức khỏe tiếp theo nhé.